Chào tất cả các bạn, hôm nay tôi sẽ giới thiệu cho các bạn về dòng máy khoan từ Powerball PB70R SRV các bạn nha. Rồi chúng ta sẽ sử bên trong thùng sẽ có đầu tiên là bình dầu D10 nha các bạn. Chúng ta dùng để chúng ta tra vào những cái đầu của mũi khoan từ. Rồi đây là dây cáp để chúng ta treo quá trình sử dụng, thì nếu mà trường hợp có mất điện thì bằng từ nó không còn hút nữa thì máy chúng ta vẫn còn nằm ở trên chứ không nó rớt xuống cái bịch, tức là từ một cái máy mấy chục triệu các bạn. Rồi tiếp tục đây là một cái hộp. Cái hộp này nó sẽ chứa là một cây mỡ đuôi côn, một lục giác, và đây là 3 cái cây để chúng ta gắn vào để chúng ta quay tay các bạn ha. Này, thôi. Rồi tiếp tục là cái bình dầu giải nhiệt mũi khoan, dây chúng ta chỉ cần gắn vào thôi, đơn giản. Đó, gắn vào vậy thôi. Rồi đây là trắng cái ba vớ, nó sẽ áp vào đây, đơn giản thôi. Tiếp tục đây là cái đầu khoan từ đuôi côn MT3. Các bạn, cái bình dầu giải nhiệt chúng ta sẽ gắn vào cái đầu này các bạn này, đơn giản thôi. Chúng ta chỉ cần dắt vào thôi. Bình dầu giải nhiệt như vậy nó sẽ treo ok ha. Rồi tiếp tục thành phần không thể thiếu của chúng ta đó là cái máy khoan từ Powerball PB70R. Rồi chúng ta sẽ đi xung quanh. Đầu tiên chúng ta sẽ có một cái nút magnet, nó là một cái nút mà chúng ta để chúng ta bật từ các bạn ha. Rồi nút đỏ là nút off, nút xanh là nút on để chúng ta chạy motor. Còn cái nút F, WD và review là nút xoay chiều và ngược chiều thôi các bạn. Còn ở giữa thì nó không có làm gì hết á, ngắt điện. Rồi máy khoan của chúng ta sẽ thêm vào đó là bên này, đây là tem chính hãng của Powerball các bạn ha. Đây là cái sợi dây chúng ta có thể là treo này các bạn này. Rồi đây là nút chuyển đổi cấp độ. Đây là spell và power ha các bạn ha, mạnh và yếu của motor nha các bạn nha. Còn cái này là nút chuyển đổi cấp độ vòng tua bằng cơ hộp số nha các bạn. Rồi đây là hộp số nữa các bạn, số 160 vòng trên phút và 200 vòng tới 470 vòng trên phút nha các bạn nha. Rồi tôi vừa giới thiệu xong cho các bạn về dòng máy khoan từ Powerball